chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình, Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách móc một chiếc bông hoa như thế này nhé. Mình có thể sử dụng để trang trí mũ, túi, băng đô, dây cột tóc, váy. Nguyên liệu để mình sử dụng cho cái bông hoa này ấy, đó là sợi. Ở đây thì mình tận dụng cái sợi thừa của mình, nó là sợi jean ạ. Kim móc là kim 2.0 ạ. Mình cần sử dụng đến kéo và kim khâu nữa. Về sợi và kim móc thì các bạn có thể thay đổi nhé, tùy vào cái sản phẩm, mục đích của các bạn, trang trí hay là làm gì ạ, hoặc là tận dụng cái len sẵn, len có thừa. Các bạn lưu ý là khi mà mình thay đổi size sợi và size kim thì nó có thể kích thước sản phẩm thì nó sẽ có khác biệt nhá. Với cái bông hoa này thì mình sẽ móc 6 cái cánh rời như thế này để mình ghép lại thành một bông hoa. Ở đây thì mình đã có 5 cánh rồi. Mình sẽ hướng dẫn các bạn móc cách móc cánh thứ 6. Rồi sau đó các bạn sẽ làm tương tự thôi. Đầu tiên thì mình sẽ móc 8 mũi bính ạ. 1 2 3 4 5 6 7 và 8. Sau đó thì mình sẽ móc một trượt vào cái mũi bính đầu tiên này để tạo thành một cái vòng tròn ạ. Hàng thứ nhất các bạn sẽ móc giúp mình là 2 mũi bính và 24 mũi kép. Thì đầu tiên mình sẽ móc 2 mũi bính này. Sau đó các bạn sẽ móc 24 mũi kép vào vòng tròn này nhé. Nó sẽ khá là căng thì các bạn sẽ phải dồn mũi để cho đủ đó. Thì mình sẽ móc 1 ạ, 2 3. Thì khi mà mình móc 24 mũi thì nó sẽ rất là chặt, thì các bạn sẽ cứ kéo dồn về một bên để mình sẽ có cái vị trí móc cho những cái mũi tiếp theo nhé. Và cứ như vậy thì các bạn sẽ móc cho đến khi được 24 mũi kép ạ. Sau khi được 24 mũi thì mình sẽ móc một trượt vào cái mũi kép đầu tiên để kết thúc hàng này nhé. Hàng thứ hai thì mình sẽ móc như thế này, một mũi bính này, sau đó móc một trượt vào cái mũi kép đầu tiên, một bính, rồi lại một trượt vào mũi kép tiếp theo. Các bạn cứ móc như vậy, một bính, một trượt vào mũi tiếp, nó sẽ ra một cái đường răng cưa như thế này. Thì các bạn sẽ lặp lại 12 lần đến mũi kép thứ 12 á, nó sẽ khác một chút. Khi đến đây thì mình sẽ móc, thay vì là một mũi bính thì các bạn sẽ móc là 3 mũi bính giúp mình. Sau đó một trượt vào mũi kép tiếp theo. Rồi các bạn sẽ móc một bính, một trượt và lặp lại như vậy nhé, cho đến phía hết hàng. Đến cuối hàng này thì mình sẽ móc một trượt vào đây, một trượt vào cái mũi trượt của hàng trước ấy, và cắt chỉ. Mình đưa ra đằng sau tại cái vị trí mà mình móc mũi trượt nhé. Để sau đó thì mình sẽ sử dụng kim khâu và dấu chỉ ở bên dưới những cái mũi móc này. Đến bước cuối cùng thì là mình sẽ khâu những cái cánh hoa này lại với nhau. Nguyên liệu thì mình lúc nãy mình có quên mất là mình có cần thêm một cái hạt ở giữa để mình làm nhụy hoa nữa, như hình các bạn có thể thấy đó. Thì các bạn sẽ tính từ cái điểm nhọn nhất này, các bạn gập nó lại giúp mình. Thì ở đây các bạn sẽ nhìn nhá, 1, 2 thì mình sẽ luồn qua như thế này. Tương tự với cái hoa cánh tiếp theo, các bạn cũng sẽ làm như thế. Không cần phải quá tuyệt đối chính xác, để làm sao cái này nó ra cái vị trí giữa này.
6 cái cánh hoa của mình. Các bạn sẽ đi kim qua. Mình có thể buộc lại để mình không bị rơi mất cái đầu bên này nhé. Các bạn sẽ tạo hình nhá. Các bạn sẽ vuốt xuống để tạo hình cho hoa. Đây nhá, mình sẽ luồn lên để mình khâu nối thêm một chút nữa ở phần bên trên. Giữ hai cánh hoa như thế này. Mình chỉ cần khâu thêm mình khâu thêm 2 lần vào cái hai cái mũi kép lên, hai cái mũi kép tiếp ấy, chân kép ấy. Sau đó thì mình sẽ lại móc khâu theo hướng quay về giữa bông hoa để mình di chuyển sang khâu cái cánh tiếp theo. Như thế này xong thì mình sẽ sang cái bên này, phía bên này để mình khâu tiếp, định hình cho cái bông hoa. Các bạn cũng sẽ khâu xong quay lại, xong lại sang cánh bên này, xong quay lại, xong lại sang. Cứ như vậy thì các bạn sẽ khâu hết nhé. Thì đến cuối cùng thì các bạn sẽ khâu cái hạt vào giữa bông hoa như thế này. Thì tùy vào kích thước hoa mà các bạn có thể lựa chọn hạt bé hay hạt to, hoặc sở thích của các bạn. Ở đây thì đây mình sẽ thử với một cái hạt to hơn, hạt gỗ như thế này. Mình sẽ luồn qua hạt nhé. Các bạn sẽ xoay, mình sẽ xoay để cho cái đường này nó sang hai bên. Và các bạn cứ luồn qua luồn lại để mình khâu chặt cái hạt này vào một chút. Sau đó thì mình sẽ giấu chỉ thừa đi nữa là xong ạ. Như vậy là mình đã hoàn thiện xong bông hoa rồi nhé. Chúc các bạn thành công ạ. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Crochet by Trang My nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.